Lời đầu tiên thì em xin được gửi lời chào đến thầy và tất cả mọi người. Mình tên là Quỳnh, năm nay 36 tuổi. Hiện mình đang sống và làm việc tại Gia Lai. Nghề nghiệp của mình là điều dưỡng. Sau đây thì mình xin chia sẻ về quá trình mắc tâm bệnh trầm cảm và tri thức 2 chân lý đã giúp mình vượt qua bệnh tật khổ đau như thế nào. Từ nhỏ thì mình đã là một đứa bé sống nội tâm và thu mình lại, sống rất ích kỷ, nhút nhát và không quan tâm đến mọi người xung quanh. Và hồi nhỏ thì mình hay tự soi gương và tự đặt ra câu hỏi là tôi là ai, ai là tôi. Và đến bây giờ khi học 2 chân lý thì mình đã có câu trả lời cho câu hỏi đó. Mình có những cái triệu chứng của tâm bệnh từ năm 2012 khi mình sinh bé đầu tiên. Vì áp lực cuộc sống, gia đình và chồng ngoại tình nên là mình có những cái triệu chứng nhẹ của bệnh trầm cảm. Trong suốt thời gian mang bầu và khi bé được 3 tuổi, chồng mình vẫn ngoại tình. Mình đã nhiều lần tha thứ nhưng chồng mình vẫn không thay đổi. Và đến năm 2018 thì mình quyết định ly hôn. Sau đó thì mình lấy chồng 2 và mình phát tâm bệnh từ khi sinh bé thứ 2. Năm 2021 thì khi bé được 1 tuổi là tâm bệnh của mình bộc phát mạnh nhất. Mình bị hiện tượng bóng đè từ bé cho đến lớn. Và khi bị tâm bệnh thì mình bị hiện tượng đó nhiều hơn. Mình hay suy nghĩ tiêu cực, suy nghĩ là sẽ cầm dao cắt cổ con hay chồng hoặc là người khác, và có ý nghĩ là muốn tự tử. Có cái gì đó nó thôi thúc trong tâm trí mình phải hành động như vậy mà mình không sao lý giải được. Lúc tâm bệnh mình rất sợ ở một mình, sợ nghe tiếng kèn đám ma, sợ đi đến những chỗ đám ma, sợ buổi tối, sợ lạnh. Khi đi ra ngoài đường thì cứ muốn đâm đầu vào xe tải, qua hồ sông suối thì muốn lao xuống tự tử, lên những cái tòa nhà cao tầng thì muốn nhảy xuống. Lúc đó thì mình chỉ muốn thoát khỏi những cái chỗ đó thật nhanh và về nhà lên giường nằm trùm mền, mong cho nhanh qua cơn sợ. Khi chớm bị bệnh, mình tự nhận diện được những triệu chứng của mình là bị bệnh trầm cảm, nên mình đã lên mạng tìm hiểu về bệnh và tìm bác sĩ để chữa trị. Mình đến khám tại Bệnh viện Tâm Thần Kinh Gia Lai và được kết luận là rối loạn lo âu, và họ có giới thiệu mình tới phòng khám tư của bác sĩ trưởng khoa bệnh viện đó để điều trị, vì họ nói thuốc ở đó sẽ tốt hơn ở bệnh viện. Mình tới đó khám và được chẩn đoán là trầm cảm sau sinh. Mình uống thuốc và điều trị ở đó được 3 năm. Thuốc làm mình lúc nào cũng buồn ngủ, người đờ đẫn cả ban ngày lẫn ban đêm. Nếu không có thuốc là mình thức trắng đêm. Buổi tối cứ khi nào mình bắt đầu uống thuốc là mình sẽ ngủ từ đó đến sáng. Dù là ngủ một giấc như vậy nhưng đến sáng mình cảm thấy mệt mỏi, uể oải do là thuốc gây ngủ. Và cả ngày hôm sau đó thì mình thẫn thờ buồn ngủ và ngáp liên tục cả ngày như người nghiện. Mình không tập trung làm việc được và lúc nào cũng trong tâm trạng buồn ngủ. Nhưng nếu không có thuốc thì mình cũng không thể ngủ được. Nhiều lần bác sĩ đổi thuốc để hạ liều nhưng mình lại không ngủ được và phải quay lại liều cũ. Tiền thuốc của mình 1 tháng là 1 triệu. Lúc đó thì mình đã xác định là sẽ phải uống thuốc cả đời. Đến tháng 9 năm 2023 thì mình thấy nản vì uống thuốc mãi mà bệnh không đỡ, nên mình đã lên mạng tìm bác sĩ. Mình đăng bài lên Facebook để hỏi thì có nhiều bạn giới thiệu mình đi Quy Nhơn, Sài Gòn. Mình cũng đang định sẽ đi tới đó để khám. Nhưng may mắn là trong số đó có một bạn ở Gia Lai giới thiệu cho mình học 2 chân lý. Thực ra thì trước khi học 2 chân lý, mình đã tin là con người có linh hồn. Nên khi nghe bạn ấy nói về tri thức và liên quan đến linh hồn, mình như bừng tỉnh và biết đây là con đường duy nhất để giúp mình khỏi bệnh. Lúc mình mới học thì thầy vẫn chưa ra kênh mới. Mình vẫn xem kênh cũ của thầy. Ngày nào đi làm thì mình cũng nghe, cũng học, thậm chí là viết ra giấy những gì thầy nói. Mình nghe đến bài 4 mấy thì thầy ra kênh mới, nên là mình chuyển qua kênh mới của thầy học. Mình cắt thuốc một ngày sau khi tiếp cận tri thức. Bình thường thì mình uống 1 viên thì giờ mình uống nửa viên. Nhưng qua ngày hôm sau mình muốn cắt hẳn thuốc luôn. Không hiểu sao thì tự nhiên lúc đó mình thấy sợ những cái viên thuốc đó và mình quyết tâm bỏ hẳn. Những hôm đầu nghe mình vẫn mất ngủ. Hồi đó chưa có nhóm hỗ trợ của các bạn admin như bây giờ, nhưng may mắn cho mình là đợt đó
Chú Lợi và mọi người có lập một nhóm tên là Tâm Bệnh Gia Lai. Chú và mọi người đã giúp đỡ mình rất nhiều. Chú hướng dẫn nằm ở nhỏ đài khi ngủ, và chỉ vài hôm sau là mình đã ngủ được. Gần 1 tháng sau là mình đã có một giấc ngủ ngon trọn vẹn, và hiện tượng bóng đè đến hiện tại gần như không còn nữa. Thời gian tiếp cận và học tri thức, những lúc bị xung đột thì những hình ảnh tiêu cực vẫn phóng chiếu ra não bộ, thậm chí có những tiếng chửi thầy trong đầu. Lúc đó thì mình rất là sợ, như vậy là sẽ có lỗi với thầy. Nhưng khi nghe đến một bài mà thầy có nói là muốn chửi thì cứ để chửi, miễn sao vẫn kiên trì học, chửi mà khỏi được bệnh thì cứ chửi. Mình nghe xong thì mình cười và hết sợ. Từ đó thì mình càng có quyết tâm vượt qua những lúc xung đột hơn. Khi học và hiểu rồi thì mình sẽ không còn lo sợ những xung đột nữa, và vì vậy nó cũng qua nhanh chóng, lúc nào mình không hay. Cứ như vậy mình cứ bơ và phớt lờ những xung đột, kiên trì nạp tri thức mỗi ngày. Mình nghe và nạp tri thức mỗi ngày bằng cách đọc sách, nghe video, nghe chia sẻ kinh nghiệm của những người đã vượt qua tâm bệnh. Từ đó mình có thêm nghị lực để vượt qua tâm bệnh. Mỗi lần gặp đau khổ, khó khăn trong cuộc sống, mình lại nhớ về cội nguồn, sứ mệnh của mỗi linh hồn khi xuống nhân gian này để tu hành. Mình lại có động lực để vượt qua. Và một chút kinh nghiệm chia sẻ của mình tới các bạn đã, sẽ và đang học tri thức, thì điều đầu tiên là phải có niềm tin vào cội nguồn. Khi học mà có xung đột thì đừng để ý tới nó, lúc đó hãy bơ nó đi và nhớ về cội nguồn, nghe và nạp tri thức. Và một điều theo mình quan trọng nhất đó là thực hành một đời sống thiện lương. Như thầy nói thì phải là người tốt đấy ạ. Luôn suy nghĩ và hành động tích cực. Chưa cần phải là những điều lớn lao, mà mọi người hãy thực hành từ những điều nhỏ nhặt nhất trong cuộc sống. Gia đình, như đối xử với chồng con, bạn bè, hàng xóm, đồng nghiệp. Khi học tri thức thì khi tương tác với cuộc sống, mình nhận diện được suy nghĩ, hành động đó của mình là thiện tố hay độc tố. Nếu là thiện tố mình sẽ cố gắng phát huy, và độc tố mình sẽ cố gắng ép bỏ nó. Điều quan trọng nữa là mình chia sẻ tri thức đến với mọi người đang gặp khổ đau, và cả những người chưa gặp khổ đau. Thật sự thì thầy và tri thức hai chân lý như giúp mình được hồi sinh. Cuộc sống của mình thấy có ý nghĩa, thật đáng sống, không giống như trước kia không biết sống để làm gì. Khi mình học hai chân lý, mình thay đổi chính mình thì mọi người cũng sẽ thay đổi theo. Như thầy nói là linh hồn nhìn nhau mà sống đấy ạ. Khi mình tốt lên, gia đình, các mối quan hệ như gia đình, các mối quan hệ xã hội cũng tốt lên. Kể cả những người ghét mình trước kia, mình vẫn vui vẻ đối xử với họ bằng cái tâm chân thành, không bám chấp vào việc họ đang ghét mình. Và mình nhận lại được là gia đình chồng con yêu thương nhau hơn, bạn bè thì hiểu nhau hơn và mến nhau hơn. Đối với mình thì tri thức hai chân lý như một phép màu kỳ diệu hóa giải mọi khổ đau. Nên mọi người hãy cố gắng đặt niềm tin, học và thực hành theo tri thức, thì chắc chắn thành tựu sẽ chờ đợi mọi người ở cuối con đường. Và lời cuối cùng thì em xin được tri ân tới thầy, chú Lợi và các admin và tất cả mọi người đã giúp đỡ em trong thời gian qua. Em xin chào thầy và tất cả mọi người ạ.